Chào mừng các bạn quay trở lại với kênh Mỏ Vàng Tri Thức. Có một điều thật lạ trong cuộc đời. Đôi khi, người ta chỉ nhận ra giá trị của bạn vào đúng khoảnh khắc họ tưởng rằng bạn chẳng còn gì để mất. Nhưng nếu một ngày, bạn đứng trước cánh cửa bị đóng lại bởi chính những người thân yêu nhất, bạn sẽ làm gì? Gục xuống hay đứng dậy bước tiếp? Câu chuyện hôm nay là hành trình hồi sinh của một người phụ nữ tưởng như đã bị bỏ lại phía sau. Nhưng chính bà lại cho cả thế giới thấy điều ngược lại. Không ai có quyền quyết định kết thúc cuộc đời bạn, trừ khi bạn cho phép họ làm điều đó. Ngày xưa, ở một vùng nông trại yên bình tại miền quê nước Việt Nam, có một người phụ nữ lớn tuổi tên bà Hòa. Cả đời bà cùng chồng gây dựng một trang trại rộng lớn, ruộng bắp bạt ngàn, đàn gà chạy quanh sân, chuồng bò luôn đầy tiếng kêu. Cuộc sống tuy vất vả nhưng trọn vẹn, bởi họ có nhau. Đến khi chồng mất, mọi thứ đổi khác. Đôi gối đau nhức khiến bà đi lại chậm chạp, sức lực không còn như trước. May mắn thay, con gái bà, Lan, cùng chồng, Tuấn, dọn về ở chung để phụ giúp mẹ. Nhưng thời gian trôi, con người cũng thay đổi. Lan trở nên nóng nảy, lời nói cụt lùn, ánh mắt lúc nào cũng khó chịu. Còn Tuấn thì lười biếng, ngủ nhiều hơn làm. Tuy vậy, mỗi sáng bà Hòa vẫn cố sắn tay phụ việc, nhặt vài nhánh rau, quét cái sân, cho gà ăn. Nhưng cơ thể bà ngày càng mỏi mệt. Đêm hôm ấy, khi gió ngoài sân còn rít nhẹ, bà bất chợt nghe tiếng thì thầm trong phòng kế bên. Giọng Tuấn, nhỏ nhưng rõ: "Cứ tiếp tục thế này, tụi mình chết đói mất." Lan đáp lại, sắc lạnh như ai đó vừa đóng sập cửa: "Mẹ phải đi, căn nhà này tụi mình phải giữ lấy." Sáng hôm sau, tiếng động mạnh ngoài sân khiến bà giật mình. Khi bước ra, bà đứng chết lặng, quần áo, mền chiếu, đôi giày cũ, tất cả bị ném xuống đất như đồ bỏ đi. Lan đứng đó, gương mặt lạnh tanh: "Mẹ, đi đi, tụi con không lo được nữa." Bà Hòa run rẩy: "Đây là nhà của mẹ mà con." Nhưng cánh cửa đóng lại, chặn bà bên ngoài, như chặn luôn cả bao năm yêu thương và hy vọng. Bà ngồi bệt xuống bậc thềm, mặt trời lên rồi lặn, bà vẫn không đứng dậy nổi. Nỗi tủi thân ngấm vào tim đến mức đôi mắt cũng khô lại. Điều Lan và Tuấn không hề biết là suốt bao năm, bà và chồng đã âm thầm dành dụm một khoản tiền nhỏ. Họ giấu trong một chiếc hộp đá, đặt dưới gốc cây cạnh chuồng ngựa cũ. Đêm đó, bà lần mò ra đó, bàn tay run run gạt từng hòn đá. Và khi chiếc hộp mở ra, ánh sáng từ đồng tiền cũ làm đôi mắt bà long lanh. Bà hiểu, mình có thể bắt đầu lại. Hôm sau, bà lội bộ sang làng bên. Một gia đình nông dân tốt bụng nhận ra bà, mời bà vào, cho bà ăn chút bánh mì, ly trà nóng và một chỗ ngủ qua đêm. Sáng sớm, bà hỏi họ, ở đây có mảnh đất nào bán không? Họ gật đầu. Và thế là, bằng tất cả số tiền dành dụm, bà mua một mảnh đất mới. Người dân trong làng thương bà lắm, ai có gì giúp nấy. Người góp gỗ, người giúp dựng tường, người đến trồng vải luống bắp. Chỉ trong thời gian ngắn, một căn nhà gỗ đẹp đẽ mọc lên giữa khoảng trời xanh biếc. Bà Hòa sống lặng lẽ, bình yên. Bà nuôi gà, trồng bắp, mỗi chiều pha tách trà nóng ngồi ngắm mặt trời xuống núi. Một cậu bé hàng xóm tên Thanh hay ghé qua phụ bà làm việc. Cậu lễ phép, chăm chỉ, và lúc nào cũng hỏi, bà ơi, còn việc gì con làm được không? Trong khi đó, bên kia ngôi làng cũ, Lan và Tuấn càng lúc càng sa sút, lười làm, nóng nảy, nhà cửa đổ nát, sân đầy cỏ dại. Họ vẫn nghĩ bà Hòa ra đi tay trắng. Một ngày, Tuấn lang thang đi tìm việc. Anh ta dừng trước một nông trại rộng đẹp đến choáng ngợp. Anh gõ cửa. Khi cánh cửa mở ra, Tuấn sững người. Là bà Hòa. Bà nhìn anh, nhẹ nhàng như gió thoảng. Con tìm việc à? Tuấn lý nhí. Con hết tiền rồi, không còn gì ăn. Mẹ cho con làm với. Bà gật đầu. Nhưng nói một điều, con được làm, nhưng đừng nói với Lan đây là nhà của mẹ. Tuấn vội vàng đồng ý. Thế là ngày qua ngày, anh làm thuê cho chính người mình từng đuổi đi. Bà chưa bao giờ đối xử tệ với anh, chỉ thỉnh thoảng hỏi, Lan dạo này sao rồi con? Tuấn luôn nói, cô ấy ổn. Dù sự thật thì không. Một sáng nọ, Lan lén theo chồng. Khi nhìn thấy trang trại lớn ấy, cô chết lặng. Và càng bất ngờ hơn khi người mở cổng chính là mẹ mình. Lan hét lên, giận dữ, ấm ức. Mẹ có tất cả thế này, sao để con khổ? Bà đứng yên. Cơn giận của Lan trút xuống như mưa bão. Nhưng bà chỉ nói một câu, nhẹ mà sắc, con nói xong rồi thì vào nói chuyện. Lan đòi tiền, đòi nhà, đòi bất cứ thứ gì bà có thể cho.
Bà chỉ lặng lẽ đưa vài đồng bạc, rồi bước vào đóng cửa lại. Số tiền ít ỏi ấy nhanh chóng biến mất. Hai vợ chồng bán luôn ngôi nhà cũ, trong lòng tin chắc sau này mẹ chết, mình sẽ thừa kế trang trại lớn. Nhưng bà Hòa đã viết sẵn di chúc: trang trại này dành cho Thanh, cậu bé đã giúp tôi khi tôi không còn ai. Con gái tôi sẽ không nhận gì cả. Đến ngày bà mất, cả làng tiễn đưa bà rất trang trọng. Khi Lan và Tuấn quay lại đòi quyền thừa kế, người dân chỉ nhìn họ rồi đọc cho họ nghe di chúc. Mọi thứ thuộc về cậu bé Thanh. Lan và Tuấn lặng người, ngượng ngùng rời khỏi làng, và từ đó không ai thấy họ nữa. Câu chuyện không chỉ nói về sự tàn nhẫn hay lòng tham, nó nói về giới hạn của mỗi con người. Có những cánh cửa buộc phải đóng lại để ta có can đảm bước sang cánh cửa khác. Có những người khiến ta đau, nhưng cũng chính họ vô tình đẩy ta đến một cuộc đời mới tốt đẹp hơn. Giá trị của bạn không đến từ ánh mắt của người khác, nó đến từ cách bạn đứng dậy sau khi bị bỏ rơi. Bà Hòa không trả thù, bà chỉ chọn những người xứng đáng để trao yêu thương. Lòng tốt khi đặt đúng chỗ sẽ nảy mầm, còn khi đặt sai người, nó sẽ bị chà đạp. Nếu hôm nay bạn đang cảm thấy bị quay lưng, bị coi thường hay bị đánh giá thấp, thì hãy nhớ câu chuyện này. Bạn có thể mất một mái nhà, mất vài mối quan hệ tưởng chừng là máu mủ, nhưng đừng bao giờ đánh mất lòng tự trọng và dũng khí làm lại. Và đôi khi, chỉ cần một người đủ tốt bên cạnh như cậu bé Thanh là cuộc đời đã có lý do để nở hoa trở lại. Cảm ơn bạn đã lắng nghe câu chuyện của Mỏ Vàng Tri Thức. Nếu bạn thấy video này có ý nghĩa, hãy để lại một lượt thích nhẹ nhàng và đăng ký kênh để không bỏ lỡ bất kỳ bài học cuộc sống nào. Biết đâu, chỉ một câu chuyện nữa thôi cũng có thể thay đổi ngày mai của bạn. Hẹn gặp lại bạn trong những hành trình tiếp theo.